Cõi ta bà này rất khổ, nên chúng ta hãy mau sớm niệm Phật, thành tâm niệm Phật để được vãng sanh về cõi Tây Phương Cực Lạc của Đức Phật A Di Đà. Thân người thì khó có được, tất cả chúng sinh đều có Phật tánh, lại càng không thể hội. Thân thể chúng ta sẽ hoại, nhưng Phật tánh thì mãi trường tồn. Chúng sanh tuy có Phật tánh, nhưng ngày ngày ở trong mộng, ngay cả 3 bữa ăn cũng ở trong mộng. Mộng là ở trong lục đạo luân hồi, không ra khỏi ta bà. Cần phải hữu duyên được nghe Phật Pháp, theo lý đạo đó mà tu hành. Những người đả kích bạn thì bạn cho rằng họ là những người xấu. Nếu như chúng ta đang ở trên con đường tu hành mà nói, thì họ lại giúp đỡ chúng ta cần phải cảm ơn họ mới phải. Bởi vì đó chính là chiếc vé đi Tây Phương, xem bạn có muốn kiếm hay không. Những người mà làm ác thì bạn không nên vui theo họ để mà làm ác. Phải phân biệt được đâu là phải, đâu là trái. Tâm thì cần phải có chủ. Các bạn phải rộng kết thiện duyên nếu chưa thành Phật. Trước là phải kết thiện duyên với mọi người. Khi mà có một người bình luận chuyện tốt xấu thì không nên tham gia ý kiến. Trong lòng hay biết là được, cũng không nên tham gia nói chuyện thị phi. Không bị chuyện phải trái. Khi chúng ta nóng tính thì sẽ khởi vô minh. Cho nên phàm làm việc gì trước phải giữ tâm định tĩnh. Có người thì sẽ có thị phi, cho nên đừng nói chuyện thị phi cùng người, bởi vì nói chuyện phải trái là người thị phi. Khi rảnh rỗi thì nên lễ Phật và niệm Phật. Phàm mọi việc không phải người ta nói sao thì mình nghe vậy, phải lên dùng trí huệ của mình mà suy xét. Khi bị người khác công kích hay là phê bình, cần phải nhẫn chịu, cho dù oan ức cũng phải nhẫn nhục, thậm chí còn phải cảm ơn mọi người, bởi vì nhờ họ mà có cơ hội tu pháp nhẫn nhục. Nhẫn nhục tức là trí huệ. Bình thường không nên lo lắng bất cứ việc gì để tránh lúc lâm chung các cảnh lo lắng hiện ra sẽ phải tiếp tục luân hồi. Phải xả bỏ tất cả. Nếu còn thích lưu luyến cái gì ở thế gian thì lúc lâm chung sẽ hiện ra cái đó. Cái túi da chính là thân xác của chúng ta. Hôi thối này là chúng ta chỉ tạm mượn, nhưng chúng ta lại thường hay vì nó mà tạo vô biên nghiệp báo. Sinh ra không đem gì đến, chết cũng chẳng mang gì theo. Cho dù khi sống có tiền muôn bạc triệu thì khi chết cũng không thể mang theo. Cho nên nói mọi thứ phải để lại, duy chỉ có nghiệp theo mình. Đừng vì sự vật ở bên ngoài mà chúng ta lãng phí một đời người. Hãy tranh thủ thì giờ để mà tu hành niệm Phật. Vì sao chúng ta bị luân hồi? Là do thất tình, 7 thứ tình cảm của con người: mừng, giận, thương, sợ, yêu, ghét, muốn. Ngũ dục, lục trần, tiền tài, danh vọng, sắc đẹp, ăn uống, ngủ nghỉ. Quá lặng, bị thất tình ngũ dục mê hoặc. Cả ngày vì tiền tài, danh vọng, sắc đẹp, ăn uống, ngủ nghỉ mà phiền não. Nghiệp cũng do như thế mà ra. Có người nói định nghiệp thì không thể chuyển đổi. Thực ra nếu khi tin Phật, hồi đầu niệm Phật, tu đạo thì nghiệp có thể chuyển được. Chúng sinh theo nghiệp chuyển trong tứ sinh. Chúng ta phải tìm đường liễu sinh tử. Nhất tâm niệm Phật thì theo nghiệp chuyển. Nếu không
chúng ta sẽ bị luân hồi trong 6 đường sinh tử. Có người vì không nhìn thấy được nên không tin luân hồi. Thực ra chúng ta có thể thấy được, như trâu heo do ai đầu thai. Ở trong thế giới phồn hoa cũng có thể thấy được lục đạo luân hồi. Như diễn kịch trong truyền hình cũng giống như là như chúng ta đang diễn. Lúc vọng tưởng hoặc là phiền não khởi lên thì phải dừng ngay, tiếp tục niệm Phật. Nếu vọng tưởng cứ khởi thì mặc kệ nó, vẫn tiếp tục niệm Phật. Như thế mới không thoái thất đạo tâm. Cái thân giả của chúng ta khó tránh khỏi khổ đau của bệnh tật. Nhưng bệnh tật này còn nhẹ, nếu như vọng tưởng tham sân si thì mới là đại bệnh. Có vọng tưởng thì sẽ có luân hồi, không thể liễu được sinh tử. Vì để giữ chánh niệm lúc sắp mệnh chung, nên hàng ngày chúng ta cần phải uống nhiều thuốc A-di-đà Phật. Không thì chết sẽ không biết đi về đâu. Ai ai cũng có phiền não, tất cả ai rồi cũng có phiền não. Nhưng đời người không nâu, có phiền não thì mãi ở trong sinh tử, mới ở trong tứ sinh lục đạo luân hồi. Trong tứ sinh, thậm chí ngay cả thân người cũng khó có được. Hễ một niệm phiền não khởi lên thì đầu thai trong tứ sinh, cho nên phải niệm Phật mới được liễu sinh tử. Rất ít người được hưởng phước cả đời, có bao nhiêu phước thì sẽ có bấy nhiêu khổ. Chúng ta chỉ biết do cha mẹ sinh ra, nhưng trước khi cha mẹ sinh chúng ta ra thì bộ mặt thật của chúng ta như thế nào, lúc chết đi về đâu. Chúng ta đã nghe Phật Pháp, biết có Phật A-di-đà đã phát 48 lời đại nguyện. Chỉ cần niệm danh hiệu Ngài thì sẽ được tiếp dẫn đến Tây Phương Cực Lạc. Phật A-di-đà có nguyện này, chúng ta cũng nên có nguyện như vậy. Nguyện vãng sanh Tây Phương Cực Lạc thế giới. Chúng ta phải tin rằng có Tây Phương Cực Lạc, có Phật A-di-đà đại từ đại bi đầy đủ tín, nguyện, hạnh. Chỉ cần sẵn sàng niệm Phật thì lúc lâm chung có chánh niệm, thường luôn niệm Phật, Phật A-di-đà sẽ đến tiếp dẫn về cõi Tây Phương Cực Lạc. Nếu chúng ta còn nhớ tưởng cho dù là cây kim ngọn cỏ của thế giới ta bà thì vẫn phải sinh tử luân hồi. Mạng người thì vô thường, chỉ cần hơi thở ra không hít vào thì đã sang đời khác. Phải dũng mãnh, tinh tấn, khẩn thiết chớ buông lung, niệm Phật nhiều chính là công việc cần thiết nhất để chúng ta phải làm. Đi đứng làm ngồi không được lìa Phật. Như Đại sư Ấn Quang, Đại sư Hoàng Nhất là những người có tu chứng mà còn niệm Phật, huống hồ chúng ta là người phàm phu, phải coi vấn đề niệm Phật là việc cấp thiết nhất. Người đời lấy khổ làm vui, lúc già thì sợ chết, buông xả không được con cháu. Còn người xuất gia thì tu hạnh khổ hạnh, vừa làm việc vừa niệm Phật. Lâu ngày chảy tháng thể hội ra có thiên đường, địa ngục, lục đạo luân hồi, vui vì mình được xuất gia. Niệm Phật nhiều, trí huệ sẽ khai mở, sẽ có chỗ ngộ, lúc già không sợ chết vì đã có Tây Phương Cực Lạc để đến. Kinh điển tức là con đường, ý là lúc phiền não khởi thì bạn cầm cuốn kinh lên thì phiền não nên được chuyển. Nếu như làm được một chút như vậy thì gọi là phiền não tức bồ đề. Nếu không thì sẽ là phiền não tức vô minh. Lúc vọng tưởng đến đừng sợ, bất kể nó là gì, nó là nó, ta là ta vẫn là A-di-đà Phật. Niệm liên tục thì vọng tưởng tiêu tan. Tu hành thì phải chịu khổ cực, càng khổ cực thì càng có tâm đắc. Niệm Phật như thế nào thì mới được nhất tâm. Nói câu này cũng là chấp trước, vọng tưởng đến không cần biết nó, đừng nói ta phải làm thế nào mới được. Phàm việc gì cũng phải nhẫn lại, niệm Phật cũng phải như thế, tu một cách thong thả không vọng tưởng, sau này sẽ ở cùng với Phật A-di-đà. Các thiện lam tín nữ tại gia thì nên thọ ngũ giới và Bồ Tát giới, tùy theo duyên mà phát nguyện.
Nếu như thọ ngũ giới thì phải tuân thủ không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không vọng ngữ, không uống rượu, nhưng có thể ăn tam, tịnh, nhục, ấy là 3 loại thịt chúng sinh mà mình không thấy giết, không vì mình mà giết, không tự mình giết lấy. Nếu như thọ Bồ Tát giới, khi mà đã thọ Bồ Tát giới thì cần phải ăn chay hoàn toàn, và ngoài giữ 5 giới ra thì còn giữ thêm 28 giới nữa. Cõi ta bà này rất là khổ, nên chúng ta hãy mau sớm niệm Phật để được vãng sinh về thế giới Tây Phương Cực Lạc của Đức Phật A Di Đà.